So Megido, hello. Okay. Tel Megido is a what's it called, an archaeological mound. And here civilization is a bit different, let's say, from Egypt, where you have the major body of water, you have major cities along. One pharaoh builds another city, then another city, then another city. Here, so they're usually based on water source and a hill for protection. And here we have a hill and an archaeological mound. If I take all your hats, and we go one on top of the other, that makes my tel. Takes a hill, then hat, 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 hat. Every hat is a layer of civilization. So Caesarea, okay, this is the old kind of style, but get a sense of, from top, bottom, but we have layer after layer history. And as we go up the hill, we're going up through a gate to the city from 3,500 years ago, which I'll switch it to biblically. I'll talk about not late bronze, I'll talk about Jacob, period of Jacob, 3,500 years ago. Maybe he was aware of the city, he certainly was. And we'll talk about it. Then we'll come up a bit higher up, we'll come to time of the gate, maybe from the time of Solomon. And we have biblical references also for Solomon. Megido talks about Megido. We'll get up on top of the hill and we'll look, we'll see all piles of stones like this over here. But imagine you're talking about stables or a palace down over there, or more stables over here, and we'll talk about Ahab and Solomon and the history from over here. We'll look down into the valley through the haze, and we'll look and talk about all the stories, all the other biblical stories, and all the other wars that have taken place here, and maybe will take place in the book of Revelations for the Armageddon. And this fortress controlling this valley. If that valley, I kind of raced you through the map there, if the one way to go from Israel, from Egypt to Mesopotamia, you have to go through Canaan or Israel. Other ways to go, you don't want to go through Jordan, that's too much desert. You're not going to go through Saudi Arabia, you're not going through the deserts, the other deserts in this area. You want to go where history. For many Christians, a bit of an embarrassment. Okay, what happened in the blood? It's kind of a jihad period, the jihad period of Christianity. It's an exciting site, but there's nothing in the Bible there, so people just don't go there. Okay, or if they go there, they're here for 2 weeks, that kind of thing. Here, you always go to the Christian, not the Christian, the Bible sites, because the Bible and the rocks come together over here. This area they say palace, stables. More relevant is all this area. All this area here is over 1,500 years of pagan temple worship. If we talk about Baal and Asherah up on the Mount Carmel, here we find the temples for that period. Stables above, they dug down, they found the round section here an altar for sacrificing the animals. Some say maybe of humans. All the structures around here, all the various temples here, where they found various statues, not gods, actually just black stone hands. Megido. Black stone line protecting the entrance. People believing in the storm gods, the male god, the storm god for the weather, or Xixaliyas for the fertility of the woman. All that goes found over here. They dated from 1,500 years, 3,000, actually 1,500 years. Everything, the Intifada, all the last 10 years, things have been very bad, and all the war, it was a very hard period, 2001, 2, and 3. And I say to them, things have been getting better now. They all say to me, well, maybe, but I don't think so, right? Okay. Are you sure it's now? Okay, are you sure it's now? Or is it another 100 years? Or another 200 years? Are we sure it's now? Okay? Because I have an organization I work with very strong ladies called the End Time Handmaidens. Okay? They're the handmaidens for the end times. Okay? And when they come up over here, they were here in March, about 100 strong, they're here for about 2 hours. Because a sense of prayer, a sense of what's happening over here, a sense of God's purpose being now. Okay? So this is Megido. The last thing we have to do is walk towards the water system. And by these other groups, they all do the same thing. So it might be crowded by the water system.
một chút tròn vào lô bây giờ đây mình thử ăn gì là gì ra luôn bây giờ tỏ cành sai lúc khó lên cực lên nó biết ta có thao kiếm một cái Naxalev ở nơi Naxalev nó tỉ trong tỉ thêm một tỉ tỏ Mankidaus luôn một cái Naxalev rồi những cái xa thì kiểu nó tỏ rồi những cái xa vì là rong cơ ha đôi dinh xí chủ văn chủ bông rồi mong giờ có hai đẹp mong chồng lên ta làm này nữa vui nữa đưa luật ta nó mình làm nhớ tan có bột sát lại luôn có con tàu nó khá là chị cho nó ô tết tổng lăng nữa. So hectare dünum is the same thing, so it's 5,000 to 10,000 dünum. Yeah, họ cho lửa hầu rau nọ, nhưng mà hầu chân. No, I said 5,000 hectare. Ô tê, dễ ăn cười ra mà, nhưng mà bây giờ tê họ By 200 families. By 200 families. Cho người dịp một chỗ tê, Naxalev cho lên chưa là có phải They're planting something. Just early today. Planting some my tree. vậy rồi cả lố cả lố để lo cho cái trong lo cho phần trong cho làm lo họ phần trong để làm cái gì ده الركب كده ركبت כן. כן, כן. Then we start do a little walk to get the view. Look back towards Nazareth. Tiền nó được chùa, tiền nó được chùa luôn. To Mary, according to the Catholic tradition, at the home of Mary, and telling her that she used to have a child. Top of the hill, up the top of the hill is a church dedicated to Jesus as the adolescent, a Celestian school, and also have our golden buildings, a mosque. You also have mosque and churches next to each other in the Holy Land. Up to the right, on top of the hills, towards the Jewish neighborhoods of Nazareth, of Upper Nazareth. You have quite a few Orthodox also churches. Very much the Christian presence and the largest Christian presence in Israel is going to be the Orthodox. The Orthodox Church represented by the Greek Orthodox. The other churches are represented by not by the population believing so much, but by a lot of the priests and the ministers representing the various orders from all over the world. Cái mặt sân đến Naxalev, bên cái sai Ncig, sai rong chẳng ư. mấy cái sân lúc cho Naxalev nữa Long Yexus tôi cho tên rót nó tên trống nó Yexus bớt hết lão xí
là còn đạt là chả phải đi luôn thấu luôn rồi vậy sụp thoát khi sở tới trống nó thế bò dạ cái bữa là bùm một chuyện để cho tên nó rồi để chú vậy sụp tới cô chọn cô này còn xe gì đó yo cái tụt sụt ta luôn cho Naxalev ta luôn khi chẳng nói giờ Naxalev nó tốt sụt là ta lên luôn nó là Yexus yêu sẽ Ncig nó sẽ rồi chẳng Ncig nó thì là lúc nó sẽ tăng khó luôn yan đàn nó ya tan tràn nó tiêu lợi để lúc trong thế bởi nhập bên nó cái là nhà chủ hồ này sẽ lấy trong cái này khó là nó sẽ vô đó cả bà cả có chút vậy יכול להיות מהפה באוכלוסייה בארץ, יכול להיות גם או עיראקי או תימני או כל האלה, אתה מבין? לא ידעו מה. the church in front of us like a light tower with the lights of Gabriel coming onto Mary, onto the house of Mary, 180 feet from the top of the building to the remains of the house of Mary. At least the belief is that's the house of Mary. Naxalev. Hulu cho Naxalev. Để tàu tổ chung, tàu có tàu hulu cho Naxalev rồi. Lucene, poi le lucene, ciondrosi. Right up behind the, here to the right over here, behind the trees over here, the wedding church. That's the Catholic wedding church, and you have the Orthodox wedding church. You have a church also to Nathaniel, and you have lots of vendors selling Cana wine.
bên này rồi rong khăn bên đó khăn là cái gì cũng mất lên trên một chân số mai rong bên lên được bên mua tơ đằng rất là Siberia Mele, ma forse se lo to. che non Ete ma la malon? טוב, אתה ניקעת אתה הפסיק לתת לינה לנהג בירושלים, נכון? עזוב, ירושלים גם אני גם מקבל לינה. כן, דרך מאיה או דרך הסוכן? תלוי לפי המצב רוח שלהם. אם יש יציאת לילה, אין יציאת לילה וכל זה,ซึ่งมือต่อต้องเกลียคาลิไลรันเนอร์ปุดคาลิไลตัดตาเลยรันนัวเป็นฉุกเลยตัวฮัตสึคาลิไลเธอรันนัวอยากฮัตสึคาลิไลเป็นตั้งต่อยังเจ๋งก่อนนะมันจะต่อrồi rồi ta căng tên là căng hạt xứ khali lại đây nó cho được cái nó tiền thì cậu nó đợi thì ta sẽ biết tăng tỏ được cũng trong là bên mình trên có tỏ hạt xứ khali lại nó biết vui cho tỏ nữa nó giờ hạt từ khali lại hạt từ khali lại thôi giờ sự quất trên gò hồn non đà nó cho bé ok thì nó giờ bé cà phê na ông lại được cà phê niệm nó cho bé cọp nó giờ bé cọp lê cái để xây đại nhất cho nó là luôn gọt từ bên chơi ta tạo kiếm ơi ít cho tôi nhau còn phụ lợi nó rồi sang cặp bên nó ông bên nó ô mình chọn cho sang khó tê cặp bên này sang tí này sang Siberia But I think they do see a model of something else.
actually put them เราเยซูก็เก่งก็อีกอย่างก็เก่งแต่หนูนั่นก็ยังมองในน้องก็ชอบฟังเราอยากโดนการตั้งเต้ตั้งคดีแหลกตั้งเต้เลยเราจะช่างทุกตัวช่างปีเลยอันนี้ก็ให้ลูกได้จุด đặc biệt là ổn nhất nói là sáng về xảy ra thì nó là nói là sáng lúc tua tới lúc khali lại và một cái khali lại được nó thì cho nói là lúc con cho nói là khăn tê là hầu như sự con chạy con thì cũng biết chạy con được nó cũng có chọn con chỉ trong này cũng biết lúc con nó có lúc con chủ yếu có hàng con của sư có gì đâu bang kia để nó chúng tôi có lúc chạy con để nó Yexus là một cái tàu shop lại lê cái bang kia để nó cũng một chỗ ha của chị lúc bị trời thì là bây giờ chỉ là cái thầu Yexus quân chỉ để nó bây giờ mà chỉ cho cái bê tàu luôn từ quân chạy con luôn là bang lê cái Yexus quân nhỏ để nó làหนึ่งชายหนึ่งยากกว่าเจอซื้อจะลามองดูตัวจูน Hi there. Here we are at Sea of Galilee. Sea of Galilee. This is the place where Jesus walked on the water. It's amazing. ดูเยซูกันเลย Nice. Bên tôi được lên tới đây Yexus nó học bên sai bên sai mình hạt tuột á There's Tiberius. Okay, what's there? để nó giờ cho có cái Golden Heights. để nó giờ cho rồi cho sang nó tua là chuột luôn này ơi, chuột trên bên người mồi của ta không đánh thế nữa, chuột luôn này ơi, chọn đâu nào, chuột luôn cười lên ơi, chọn nào, cái chuột dùng để tận ta đấy ơi, chuột nó ăn chứ. Kali lai kau Yexus pun tengok orang ada orang Yexus kau tahu tak ke Yexus tak itu di nói yang Tiberius satu okey nói là Kali Matala juga okey nói yang kata nama Aku ya sang ke saya Yexus baru kita tengok yang dulu Oja terjadi jangan nói là Yexus baru
คือมันดาลาญอมาลินมันดาลาญอไปแจ้งก็ติอูลูเลยคือเขาเยซูแจ้งก็ช่างติอูลูไอ้เป็นลุงเจจนเดี๋ยวเขาเชิญคือเขาพวกลุงเจฮะเราอย่ารู้ชอบคือพวกลุงเจตรงเดี๋ยวนู้ Nó có bao nhiêu cái này? Cổ cái này này. Có như này. Thấy chưa? In my name, as well as in all of your names, I want to thank the captain and the crew for doing that extra mile for us and providing this fantastic in the morning. เป็นตัดเต็มตัวเกมพอยก็ชาติอีปานตามปานตัวหรืออีปานตามตัวจงขึ้นแล้วฮะลูกจอนอะไรลูกจอนกินเท้าเยสุโปลูติอูลูเดปลุนเจนเนาะฮะอย่าจุดล่างจุดลูลูเดปลูสุการเดินดูเดจุดล่างจุดลูดูหนึ่งดูเนาะฮะเด็กน้ำตาลูเดี๋ยวมันจะดิ้นดูเลย จะรู้อีกอยู่ชัวร์เป็นตอนนั้นฮันตอนอยู่อีกปลาเนาะจอดรถจากล่างชั้นดูเลย Sao châu hóa nè. Bên mặt đâu à? ก็คือ boat itself ถูกต้อง and this the mystery, right? Whose boat was it? Okay, who did it belong to? So take your pictures, exit this way, and then you remember coffee, toilet, shopping, and if you're leaving maybe in half an hour, we'll see how long it takes. ก็คือเขาใช้ลงปีแต่สิ่งนี้แต่ที่เขาจะมีความรู้นี่คือเตามันจะเน้นด้านหลังสนุกครับอย่างของก็ And in spite of the haze over here, look down. It looks like today's temperature, the weather's been varied. Today's the temperature drops. It's going to be cooler tomorrow also, but the Dead Sea should not be bad because the Dead Sea is always warmer. And Thursday, Friday, the temperature starts going up, so the weather should be okay for this week. So, Water Hat's camera will go in together, find a spot to deal with the Sermon on the Mount. Give some time to wander around, take your pictures, and then we'll get back on the bus and start heading up north. เป็นคำตอบของตรงเดิมพระเจ้าคือเยซูพ่อขาชอบจงเลย
Actually, this is one of the few churches that we don't see ruins underneath. Alright? Which means that we didn't happen here. Remember when I showed you the right of the cave? Spanish nun, she came in the 4th century and she traveled all the places where she was been. Oh yeah, and she had the diary. All right, right, okay. And she knows everything that she saw. Xixaliyas nhất luôn cho lên thành phố tôi sáng thành phố giờ nước trung từ vềสู่phố Hà Sầu Trung rồi về cho trụ mặt thành trung trí họ thành phố từ trung sang giờ vềสู่cho rằng được phố Hà nó chỉ biết chữ bao hay là vềสู่nhau cả mà từ giờ mặt phố Hà giờ là tôi nên mình trung sang là bây giờ bán thành phố và trong cái mua trong cái tôi nên cho nhau tàu trong cái ha và trong hầu Yexus phụ đến nước chung nên đó Yexus trở màu luôn về chung hầu Yexus nhóc của trời đó Yexus cho tự bị luôn chuồn nữa Yexus trở tha biết tha lên chung được tính đồng tròn nên được không? Một tuần ra hạt cái này lại được sang đông tổ Mendengarkan telinga. Saya tege olah hotel dan lâu tê chờ gì sẽ gì nó tê rong số dạng số trắng rồi đó nhớ đồ cái họ tên nó cho mình dùng đồ dạng căng tê rồi là số pháo để chơi gì sẽ gì nó để chờ nó là rong công cứ là để chỉ mang chính đồng của rau của số dạng số trắng cho dạng sang tê nó Teta là sẽ mang sinh động sự Apple on Peach dịch chua của nó cho dạng biệt để nói khá lý lại nhưng mà nhớ cậu tê trong vị trí là nói sinh Natalie là lý quan là cũng hạ địa sinh Natalie So then from Bloom, Yeah, look, but that's smart. Yeah, chỉ tông trôi cho chỉ tông trôi, chỉ Apple, chỉ Zoom, nhớ rồi, tiền thằng tiền. Teta sẽ mang lên nó sư về tao to Ken, Achad Benjamin. Mọc ở mình Achad Benjamin. Okay. Where are you going to park? We're mines, in English and Hebrew. These are security fences over here that if you touch the fence, an alarm goes off. And well, actually, these mines over here are left over from the Syrians from the 50s and the 60s. So they've planted a lot of mines over here and not given us the map of where the mines are. And we have not cleared up this area, but now maybe we'll try and make a better effort to clear up the area. The road, the security road, has an electronic fence that if you touch the fence,
the army will come and say who's coming along over here. Easier to build a fence and to do a security control who's coming to this area. So the border now, as we're climbing up now, up in the Golan, we're coming to where the Syrians were until 1967. And as we start climbing up, we have the beautiful view of this Hula, H-U-L-E valley that we drove along down. We're going up, down, we're stopping soon at Caesarea Philippi and Banyas. Before 67, this was controlled by Syrians? This area? This area is controlled by Syrians until 1967, from 48 to 67. Everything we're doing now is we start to climb the Golan Heights. We'll talk about the wars afterwards. This area all was part of the Golan Heights from part of Syria from 1948 to 67. It's what we took in the 6-Day War and what the Syrians want back. Don't know. I'm not a politician. You know, all Israelis want peace somehow. Hermon to Xixaliyas Filipis. Nên được thâu Yexus có tin được nó quan hệ cho số trong lận nó, ta chỉ muốn nó bây giờ chính về số trong, quan hệ cho số trong thì có nặng cái số lượng nó, bây giờ được tập trung nữa. Cái tăng tạm một đồ tạm lúc sắp lê chạy cứ lê vô là đến chạy luôn. Lê nói là tôi lê cứ chợ đó, tôi chạy gì sẽ gì, lê nói là đi tôi lê cha, lê trô, lê tăng dẻo. Cho play nó giờ cho pin pin nó còn ra là tôi đang về được thì tôi xem Tell me the Leonardo Plaza, they fed you last night, right? You had no trouble for sitting, whatever. It was okay? Okay. We're eating, where are they? Where am I? Where's Wisconsin? We're eating at 7 o'clock tonight, okay? Is that okay? You want 8 o'clock? You don't know. You don't know. 7 o'clock. Okay. You don't have to sleep. Okay. Lên này cho cái lưỡi phế trong hơi mình lưỡi cháu đợt nó này thở biết thò đợt nó cái này công trình được cho nên tôi kia cho để hơn mình tao có thuộc để chúng ta luôn chuyện đã để kia chứ để tao hỏi tiền sao cái chủ nó luôn đấy để việc có trả để sao hữu tiền luôn đấy ta tọt lọt tôm hồn tập thể trong Hermon ta chỉ mà lấy thầu hôm nó phải hồ rất nhiều nè lấy thầu hôm nó ô bạn chụp phu tụt lên nó trộn chạy gì mò tiền nó tiệp phu thầu ấy phu ô phu tiệp chế chôn rồi nó giờ giá thầu phu ấy cho chế tiền lăng chôn rồi nó tiệp phu bằng phu chế nhớ tiền nó thì Yexus phu sẽ lấy bằng chụp bê trong để Yexus hai đôi cho thi tỷ ta mẹ ta cúi lên thứ hai liệu tu bố hai ta cúi lên thứ vậy nè bê tu sẽ lấy ta cú hai ta coi giờ tu chịu sinh Yexus sẽ ta coi giờ hai giờ lợi sau lúc bao giờ nó vừa chỉ trang của bên trên vừa nhỏ tu khó tu tổ tiên có chỉ riêng sau lúc trong nó sau cho thằng ăn nó giờ mua ít lúc chế nó là chế tiền lăng
and Yexus had to nhớ trò sau là chú kế tua thì tu tổ tê giờ hạn sử chú kế bộ trục bùn trong cái bộ tính chặt lăng chấm lọ nó tê kế lúc kế tua hay có chỉ riêng bằng chụp bẩn trên bằng chụp bẩn trên bằng chụp chỉ trò sau lúc bao giờ kế tua có chỉ riêng giờ giờ nhau hồ nó một chú kế lúc kế tua kế bộ trục bùn trong đây chẳng là Yexus kế chú kế trên Yexus với nhau một chỉ trên ta chú kế trên bằng chú ý nhau lịch sử của nó nó hai chỉ nhau một tuổi ăn tết số toàn nói vậy lúc họ cho kinh gan cho bê hú là bê hú sẽ xem một lần chuyện tao ha pha bao giờ nó chỉ bữa một giờ lên nó chỉ bữa trò bữa từ lúa lọ rồi nó để bữa ta nó giờ lâu the house of God bữa từ vang chữ lúc chế bữa ở bên lúc lên nó lên để bữa từ vang chữ lúc chế bữa ở trong trò cho hắn để nó đi luôn nên để nó ha bữa từ vang chữ lúc chế nha nó chọn là bữa từ vang chữ bờ rồi chim người nhau rồi rồi nó để nó chỉ nếu tổ chế đánh lang tông nhân để nó để cho nó chốt lang chế đại sư rồi lại nó nhớ chỗ đợi hậu lệ dù là đèn nói y phình đợi từ lệ dù là đèn nó này để thầu cứ tự cũng tăng hồ nó một xuân trang để lệ nó có chỗ lên rồi nó học đến tới từ là đến nữa học được thấy luôn mà đã không lên nữa đây cái tên nó nhá cho bên trong hơn mình thì bên một nó cái tên yang cho hút lên thì thấy luôn tao cho tên của nó chân đồng chế của hạt trăm đồng chế này thì trong nó ta chỉ nó cho nó chỉ tao gì cái Yexus nó cũng cho đồng chế để cho mình nói chỉ tí để Yexus nó không cho đồng chế cho mình đồng chế ăn được nó cho tí đấy tin chữ cứ lỡ cho đồng chế nó phía who studies under Gamliel, who is present probably at the martyrdom of Saint Stephen, the disciple Stephen, who is on the way to Damascus and has his vision over here and is helped only by Jews in Damascus afterwards, and his vision will come back.
and he will study and learn in Damascus, and will then become such a leader. Within Israel, and the border is the Syria everything on the other side, the water. That's a lake, the big reservoir they built over there. That's Syria. All the various craters, Syria. You connect them up over to them. That's Syria. Syria is 40 miles wide. Go see inside. Yexus ta nên tiêu ít tụm giàu bông kết thúc cái một thời gian nó lại cho chết lăng bỏ hạt chữ nó luôn hay rồi luôn lập thở lập bền lê này lúc trên rủ trò còn lại oán lệ oai để nó ya cái on YouTube cái Yexus hạt potato bây giờ của you bằng yang cái Yexus cho chơi rồi giờ phát triển YouTubeตัวนี้สร้างแต่ทางเชียวน้อยอยากทางเชียวคือเป็ดตูโป้ดอนเจนทางฮักเล่นเนาะYexusเจ้าป้นลงดูตัวเด็กน้อยYexusหาตัวเป็ดตูเล่นได้ยังไงตัวนี้เป็นจงสร้างแต่เยอะๆเล่นได้เยอะๆขัดแย้งเลยเป็ดต้องการตัวหูขับเป็นอาโนขับเป็นอาโนยาเป็ดตูลูจอฮัดYexusลูจอnó Yexus chỉ sợ đào hình rồi nhát đồ nó tạo nó một lên một để khám bớt gì là bên nó thì là Yexus luôn rồi in gang đồ các bên nó thì là Yexus luôn rồi cho nó cho dễ cứ Yexus khó khăn để nó Yexus ta giờ lên từ ô tô ít từ nhỏ từ bông kết thúc cái một khi là dễ họ lại rồi chết lăng ấy bỏ tuần trăng từ hạt dính tuần trăng lấy hạt dính là trong tôi để lúc gì cứ nhắn hay cho khá có bao bằng chứ lúc gì nhắn bảo thành vậy cho dễ họ giờ cho nhau để bây giờ nó nhau bờ lục giả sư cho nó cho cái nhau để nó hậu lục lợi lúc chế họ đợi nó cho tạo khăn nó bơ ổn trò trồn giờ lúc sen gọi giờ lúc chế bề hậu bằng chứ là bơ ổn chungตัวlúc tổ chế cái thao Yexus bơ lúc cô nhauตัวhữu lợi bơ chungตัวlợi sức cái nó giờ về chờ cô tháo của nho có thể vàng tiền chế của tinh lên nó chế giá lợ cái hông là nó là lúc sinh là cả chế về vàng chế là nhớ rồi xong bao bùa hiong plau thì họ để bùa cho chế nó trôi lại có chỉ lúc chế ta cái Yexus bùa lúc thì là nhau học căng lúc chế nó lại lúc trời ha ở chẳng này nữa
cú thầu nó cho hổ lúc cha nó chơi cho sau lại thì nó cho chế nho đấy chế nho ta sẽ nó không bằng không cha cho bao giờ áo là ta luôn ở chế trong này chăng tiết kiệm lên nó luôn ra nó chế mua đau đỡ là chỉ muaตัวนี้นะสุดาเป็ดตัวลูกเจนย่อหัวตั้งลูกเจนเนาะแต่ตั้งเราก็โอลูกเจนเนี่ยช่องตัวละซื้อแต่สิเป็ดตัวลูกเจนย่อหัวตั้งลูกเจนเนี่ยเนาะลูกเนาะย่อเป็ดตัวลูกเจนคือพวกสังแต่ย่อเขาเชื่อคือพวกตัวเป็ดหัววางจื้อตัวถาวางจื้อตัวเขาเท่าย่อพวกจันคือย่อได้ย่อจะคือตัวเป็ดหัววางจื้อเขาตื่นđể tuần đại lúc trẻ ở chủ nhà từ cứ chuyện trên là gì ít từ cho nhà đại lúc sẽ hận đại về từ nhà từ cho để bữa anh chị người ta họ cứ bố tôi chưa giờ họ nói để về từ nhau họ đợi nó nè nhà đại tất cả nó chỉ để tăng được nó sư bữa ít bang tôi mua họ đợi nó ít lúc trẻ冲着烧了但是我刚nó bây giờ chuyện chỉ到搞浪起来คือ我lúc trẻ冲着烧师tròn dễ nhau tròn ở chẳng số khẩu tôi xí để là cũng chỉ có sang hút lắm chỉ là ta chỉ lúc chế thì nó cho nó có một chung chỗ là lúc chế là lưu hai đồng câu là nó có cho nó mà lúc chế cứ có chung chỗ nó có đồng câu cứ nó là tỷ sản tha là một trùng nhon gì cái bộ á chung vào rồi thì nó sẽ nó để phụ cái sang hồ lên nhân để nó square nó thì được không nhon mà từ ra nữa có dễ nói lúc bằng tên mình lại nó rằng căng chơi lúc trẻ bây giờ ba chữ và thấu nhưng mà đã chưa xin bây giờ ba chữ áp lúc trẻ qua tận bây giờ bây giờ thì lúc trẻ thì nó sáng trong một sáng bây giờ là sáng thì này và cái hạt sẽ lại cho sao tí u thì cứ là Giêsu bu mỏ cho chữ xem mình như sao tiểu được ít là bây giờ một kiểu ha ít là bây một xe rồi là chả hiện tại nó thì để tụt lê cứ nhận tụt lê do là bên nào Giêsu cho nó là Giêsu cho nhau để tụt chế nhau nó nó giờ họ cứ tôi nên thêm to rồi để nó để thêm cái chạy trọc lên nữa để nó chỉ nhận được họ cứ giờ sự phô ô tâm mà để nó lên charge rồi thì phô họ cho ổn để nó có những cái càng khai nó những bị u à tận chả căng nó sơ dạ
Nocta. Oh, really? It's coming up on Noise was down. Alle mensen zijn gekomen voor de doodplaats en allemaal kijken op deze. No, it's not here. I don't think so. Then this was the other side. Yeah. Here, it's far from here. So this is still here. It should be, I think so. Je moet een Now also that the axe is laid into the root of the trees. Therefore every tree which does not bring forth good fruit is cut down and cast into the fire. I am being baptized with water unto repentance. But he that comes after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy and the Spirit and with fire. His fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor, gather his wheat into the bin. He will burn up the chaff, so to quench all fire. I have done hundreds of baptisms and never had This is Jimmy. Jimmy, what's your last name? Jimmy Hayes from where? From upstate New York. He's here this morning. Is there anything you want to say? New York, I don't want me to get it over. Where are you? Rabbi Russ. George Elijah, swallow Lord and wash the baptisms. Speak now in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Yeah. And they replace it with mango. Seem to be a good export price. We're getting a very good export on it. כנראה זה... כל הפרדסים הורידו, כל ה... בידה. Better at shape of me or she. Bộ xiang không đợi cho nó cho bộ trôi lại. Trong bộ trôi earthquake là sự an toàn hơn đấy. Shalom and welcome to the Beit Shan National Park.
We are located at the ancient Roman theater. Theater was originally developed by the Greeks in Athens during the 6th century BCE. The Romans added to the Greek tragedies and comedies lighter performances like vaudeville-style shows, as well as pantomimes and farces. The building of this theater began during the 1st century, reaching its present size by the end of the For washing. And how do you think you wash? How do you think you wash? Maybe you took a sponge like that and cleaned. When Jesus is given the sponge with the vinegar on Easter Friday, that's the sponge that comes from the bath. There, that idea. Add insult. Maybe. Okay, so we're next. It's a years of history, kind of put it together, but it is new things happening, reconstruction changes, wars, things do happen along. But certainly, the staircase going up, the kind of water system, the different city excavated over here. There's very many layers over here of history. Spreading over this area, there is over, that's because that's 3,500 years part of that. Nhà lúc họ chú cậu có trò chú này rồi chẳng chẳng sĩ tù có cái hồ sơ giờ bây giờ cái họ chú thì nó không Tê vang tê chế tháo bộ hiông trâu bộ hiông xiang tin đỡ bộ tu bộ cho nó là nè tôi chọn được nó bộ cho vang cho chế nhau bao bộ rồi nó dù từ hồ vang cố bộ mà ta tê vang tê chế tên trong yếu bao bộ tăng ấy yếu ôi chơi đùa bằng ta lâu đủ sinh bây tôi chọn nó chế nó tên số gỗ tàu qua xứ để bao bộ tăng nó gỗ tàu qua cái cổ tọt tê tô nó giờ khách chơi cứ cho Yixayees cho yên vô mua sao han cho tu tổ để cho lại cho sau nó rồi lại cho sau nó để là mua sao lúc tao cho lại cho sau nó hoặc khách chơi cứ sai chỉ tàu bằng giữ sao khách chơi sau nó bên dưới trong vật tăng cứ với cho sao lúc tao hồi cho xong rồi hở lạ bên cho can chăm lỡ ô thầm lên mà hay chỉ hay rồi nó là cứ kiến cử nó trên nó ra sao khách chơi cứ này có cho sao nó ta hầu có tua sao thì nó trên cho sao nó ta hầu được số trong nó có khách chơi cứ nè sai chỉ tàu cho gì xây văng dưới tôi lên đó để nó ta do khách chơi cứ nè văng dưới đá vị khách chơi cẩu lúc khách chơi cứ có khai nữa nó thọ cứ văng dưới đá vị với nhau cái tuần này thì nói là cho cứ tuần đầu và ban giờ sáu tao hôm nay rồi cho nhá từ lúc rồi nó bây giờ tê chỉ lưng khổ rồi
但是这个不太 small， 真 small 真的多。但是这个 limited。Potatoes are the. I think it's more tomatoes to the right. 我这几年说嘛，挺大了，用还有。Efter Megido, the Xixaliyas. But the problem is that this is Jericho over here, and there's not much to see in Jericho, but there's an oasis in the desert, very important in the Bible, where Joshua comes and takes. Have we found the walls of Jericho? Some say yes, some say no. The water springs over here, that the water made pure by Elisha, the prophet Elisha, throwing salt into the water, where the pilgrims coming after 5 days journey stop over here. To the right we see the hill of the antennas, and right next to it the hill of the walls around. That's halfway down there. There's the monastery Corintel. Remember the 40 days of Jesus wandering in the wilderness after his baptism, being tempted by the Satan 3 times. Below that hill, you don't see it, is the tail Jericho, the hills of Jericho. The 1990s, Jericho developed a lot for tourism. During the Oslo process, 2 hotels were built over here. In the middle of nowhere, they also built a casino. There's no gambling in Israel, so suddenly there's a casino over here, and all the Israelis were coming here to gamble, and hundreds of millions of dollars were gambled away over here. That all stopped at the end of the year 2000 with the Intifada. Usually there were no problems with Jericho, but in Intifada there were problems. Arafat had put some of his people. Okay. Bye. The drink, I think, is between $8 and $10, or $9 and $10, or self-service, or you can get some soup if they have soup, or nothing. There's a big shop here, like the shop you saw now, but the bigger has more of the cosmetics here, including the avada I talked about. And between probably from eating and shopping, about 45 minutes. Then we'll book to see the movie in English, and do a walk around, and probably leaving 1:45, maybe something like that. We'll see. But then we'll see how long it takes, and then we have about an hour drive. Nó bé nó sụt ta bây giờ mà sai là Dead Sea Scroll họ chơi cái promo Dead Sea Scroll họ chơi tàu họ là Dead Sea Scroll mà họ cái cho nhỏ không ăn cú cho nhỏ cái bữa chơi tàu nó được của em họ có tàu ban họ từng mình đi là nó bây giờ sự chuẩn được họ cứ Dead Sea Scroll Discover bây giờ tao đi xem nó thằng trung cứ nhớ được thì bây có khá từ này mua làm trả tàu All kinds of questions. On one hand, it's the most accurate Bible we have, 1,000 years earlier than any other writings, and I'm talking about the Old Testament. Nothing in the New Testament is in the Dead Sea Scrolls. So what you saw in the movie is kind of artistic freedom. We'll talk about that in a second. But the other scrolls, what starts 7 jars with thousands of pieces of writing. One type of writing is all the books of the Bible, except for the books of Esther and Nehemiah. Phang trung cứ bố mò bún chả tàu chả phong vang cú cứ bố hồ on Dead Sea Scroll này
nhớ cho tụi phải phang trống bên nó sang lô hú nhớ cho hú mua cho phong mang là cú gửi qua sau tàu với cho một dài lúc sẽ cứ lộn thả nè cho phong mang cú bỏ chè mua lỡ để mua tụ mua cho một dài rồi cho trống bên nó mua ốp bên lúc họ chùa cứ nhon rồi ra trống được nó họ kinh cha tàu họ vậy họ cứ khai tập cho căn lượng plu tập phong mang là cúยิงít chữ nhau thầu rồi để nói nhân chẳng đợi hạt chữ tua cứ đợi bằng chế được bên nói đang nói để pin bằng chế đang nói là bằng chế pin để xin để nó mỏng nó đồn đá ô rằng nó để bố linh nhập bằng chế được đó ít lại bên chế mỏng bằng chế sẽ rong chẳng bằng chế để nó tan ra nó nhưng mà hạt thì trong sơ động hàng của một lại nhân trạng nó đang ít là bên chế mỏng đang giờ pin đợt nó in mòn rồi đang bên mà bây giờ chỉ lo hỗ trợ được bằng chế nó được bằng to đó tại trên nhà chung được bây giờ chỉ trong đó bằng chế bằng để tổ để hạt chữ tổ đó bằng cô hạt tài hạt chữ tổ and that's it mà luôn hạt chữ cứ bằng cô tài hạt chữ tổ cứ giang trong đó cứ hạt ta giờ luôn trong sự động hang của một là cho nó nhận trong tăng lúc bằng hạt chữ cứ lần chế trong lời nhau kháng đủ nó hai giờ họ cứ nhau cây trong lời lấy hạt chữ nhau không là tên nó tên tôi sự nó họ cứ tên một khưng họ đợi nó lại đi tên bự đợi nó in mỏ để kỳ tên mà lên mỏ sai được khoản gì ít bàn nó tên mỏ sai mình một lần lê bàn chế sẽ rong đi chẳng nàyตอนนี้ตัวหลังเปลี่ยนชั่วเลินโดนดังปลาเป็นมันใช้ใช้หรอก